Chào cả nhà, mình là Ngọc Tâm. Thì hôm nay Ngọc Tâm sẽ đến với cả nhà mình một cái chuyên đề mà Ngọc Tâm rất là thích. Đó là về cái vấn đề tâm lý. Thì thời gian vừa rồi đó thì Ngọc Tâm cũng trăn trở rất là nhiều về chính bản thân mình, về sự kết nối của chính bản thân mình với từ bên ngoài lẫn bên trong. Tại sao mà mình lại có những cái trường hợp là thân thì bệnh, tâm thì loạn, trí thì không có sáng. Thì khi mà với tất cả những cái trăn trở đó thì mình đã có hữu duyên để đi tới với rất là nhiều cái chương trình phát triển bản thân. Và sau rất là nhiều ngày học thì mình phát hiện ra rằng là thì ra là mình đã quên kết nối với đứa trẻ bên trong của mình. Và ngày hôm nay thì với cái chuyên đề đó thì mình cũng xin chia sẻ lại cho những cái anh chị nào đó mà đang hữu duyên, mà có cùng chung với những cái trăn trở như mình. Thì mình mong muốn được góp một phần nhỏ nào đó trong cái quá trình để các anh chị có thể kết nối được với chính con người của mình hơn. Vậy thì như thế nào được gọi là kết nối với đứa trẻ bên trong ạ? Thì như chúng ta đã biết ha, nếu như mà bên trong của mình có những cái cảm xúc, ví dụ như rằng là mình lo sợ này, mình sợ hãi này, mình căng thẳng nè, hay là mình hay tức giận. Có thể là nếu như bình thường thì mình sẽ không tức giận, nhưng mà chỉ cần đụng tới một cái chuyện nào đó nó na ná, nó gần gần thì nó lại bộc phát lên, nó tức giận. Vậy thì mình có bao giờ mình tự hỏi rằng là tại sao mình lại biểu hiện như vậy không? Tại sao mình không làm tốt hơn mà mình lại phản ứng như vậy? Thì cái câu trả lời nó nằm ở chỗ rằng là do những cái tổn thương từ bên trong của mình, do những cái tổn thương từ trong quá khứ của mình, là bởi vì do từ trong cái thời thơ ấu mình gặp những cái chuyện gần giống như vậy, và cái tâm lý của mình, cái đứa trẻ bên trong của mình nó đã phản ứng như vậy rồi. Nên bây giờ khi gặp gần na ná như vậy thì cái tiềm thức của mình cũng như là cái đứa trẻ bên trong của mình nó sẽ đưa ra cái cách giải quyết nó phù hợp, tạo cho nó cái sự an toàn nhất định có thể. Mình tin chắc rằng là khi mà mình đăng cái like này lên trên cái Facebook của mình thì có rất là nhiều anh chị về bên tâm lý đang trong cái Facebook của mình sẽ có những cái lời chia sẻ nó phù hợp hơn và sâu sắc hơn. Nhưng mà bởi vì do cái tâm chia sẻ của mình rất là lớn, mình mong muốn cho đi, mình mong muốn có thể giúp đỡ được một số bạn nó có những cái biểu hiện gần giống như mình ha. Tại vì như mình đã nói rồi đó, thì với những cái biểu hiện như vậy thì mình lại rất là trăn trở và mình đã đi tìm. Vậy thì làm sao để mình kết nối được với đứa trẻ bên trong của mình? Thì sau khi mà mình đã được chia sẻ, sau khi mà mình đã tìm hiểu thì mình thấy nó có 8 cái giải pháp. Thì trong đó thì mình xin liệt kê ra trước ha. 8 cái giải pháp đó là gì? Thì cái giải pháp đầu tiên để mà mình kết nối được với đứa trẻ bên trong của mình đó là mình phải thừa nhận nó. Mình phải thừa nhận cái đứa trẻ đó nó tồn tại bên trong mình. Và cái thứ hai nữa thì mình phải kết nối được với nó. Đã thừa nhận rồi mà không kết nối thì lại không đúng rồi, đúng không ạ? Và đã kết nối được rồi, đã lắng nghe nó được rồi thì cái phương pháp thứ ba là cái phương pháp mà thiền. Rất là nhiều cái chuyên gia hiện tại bây giờ người ta khuyên những cái con người mà người ta mất kết nối bên trong ấy, thì bên trong và bên ngoài thì nên ngồi thiền để lắng nghe được cái tiếng nói của bên trong của mình. Và sau khi mà mình ngồi thiền rồi thì cái phương pháp thứ tư mà có thể kết nối được đó là viết một lá thư cho đứa trẻ đó. Mình hóa thân mình thành một người bạn, để viết cái lá thư cho cái người bạn của mình và đứa trẻ bên trong là hai người bạn cực kỳ thân thiết. Vậy thì khi mà mình viết thư cho nó thì mình phải nói những cái gì đấy. Rồi sau khi mà mình đã kết nối được với đứa trẻ, mình đã viết được cái lá thư cho những đứa trẻ thì mình tiếp tục
là mình nên ghi cái nhật ký. Cái phương pháp thứ 5 là mình nên ghi nhật ký mỗi ngày, để mình sẽ nhận diện ra được là với cái việc tôi thừa nhận như vậy thì cảm xúc gì mỗi ngày nó trồi lên. Và khi mà những cái cảm xúc trồi lên như vậy thì có phải là cảm xúc của bạn nhỏ đó không? Thì khi mà mình viết được nhật ký mỗi ngày thì cũng là lúc mình sẽ tìm ra được cái cách cho ngày mai mình phản ứng trên cái sự việc tương tự của ngày hôm nay nó sẽ tốt hơn. Và tiếp tục nữa, thì khi mà mình đã cầm tay được đứa trẻ, mình đã nhìn thấy được đứa trẻ, mình đã tâm sự được với nó, thì làm sao để cho nó an ổn, nó có thể nắm tay mình đi tiếp ạ? Là cái cách thứ 7 á, là mình phải cởi mở với nó. Mình phải vui vẻ, phải có những cái gì mà đứa trẻ nó thích, thì nó mới xuất hiện và nó mới cầm tay mình. Và lúc đó mình và nó mới có thể hòa chung được. Và từ khi mà mình kết nối được, mình làm cho nó vui vẻ được, mình có thể làm cho nó xuất hiện được ra bên ngoài, thì cũng là lúc mà mình có thể hòa được làm một. Nó có thể đi theo mình, an ổn đi theo mình với những cái niềm vui của thời thơ bé. Rồi, nhưng nếu như tất cả những cái điều đấy bạn đã làm rồi, mà bạn vẫn còn rất nhiều cái vấn đề bạn chưa giải quyết được, từ trong cảm xúc của mình, từ trong vấn đề của cuộc sống, vậy thì cái giải pháp cuối cùng mà mình được chia sẻ đó là nên gặp những cái chuyên gia tâm lý. Họ sẽ hỗ trợ cho mình bằng rất nhiều cái phương pháp. Trong đó thì họ sẽ chọn cho mình một cái phương pháp phù hợp nhất có thể. Vậy thì các bạn có quan tâm thì các bạn ở lại like này ha. Mình sẽ đi sâu hơn về từng cái phương pháp, để mà bạn với mình cũng có thể là biết cách hơn để mình liên hệ, để mình có thể tìm lại một phần nhỏ, tìm lại cái cảm xúc bên trong của mình, để mình kết nối làm sao đó mình biết rằng là mình phản ứng với cái cảm xúc đó là nó xuất phát từ đâu. Vậy thì với như cái của mình nói ban đầu ấy, là cái phương pháp đầu tiên đó là bạn thừa nhận cái đứa trẻ bên trong. Vậy làm sao để mình thừa nhận cái đứa trẻ bên trong đó? Có rất là nhiều người ta không thừa nhận là người ta có đứa trẻ bên trong đâu ạ. Tại vì người ta chưa sẵn sàng. Lý do vì sao người ta chưa sẵn sàng? Vì người ta thấy bình thường. Nếu như một con người mà người ta tích cực, vui vẻ, người ta yêu đời, người ta sống mà không phải gặp những cái truân chuyên, không phải gặp những cái trồi lên hộp xuống, không gặp những cái đau khổ trong cuộc đời, không tạo lên những cái vòng tròn khép kín, thì ok, bạn không cần phải sẵn sàng để gặp đứa trẻ. Nhưng nếu như mà trong cuộc sống sao mà mình cứ hoài gặp những cái chuyện như vậy, sao mà mình cứ tới đó thì mình gặp vấn đề, cứ tới đó là mình gặp vấn đề, rồi sao mình cứ gặp cái chuyện đó là mình hồi hộp liền vậy, sao gặp cái chuyện đó là mình cảm thấy mình bị tổn thương liền vậy, ai đó nói nặng mình tí là mình bị tổn thương liền vậy. Mình lớn rồi mà, nếu như mà mình có nghe rất là nhiều cái lời tổn thương rồi, tức là rất là nhiều cái lời nói nặng rồi, nhưng mà mình không tổn thương. Nhưng mà tại sao cái cách nói đó thì lại gây cho mình tổn thương? Tại sao lại hoàn cảnh đó thì lại gây cho mình tổn thương? Là bởi vì do nó chạm tới cái cảm xúc ngày xưa, mà cái đứa trẻ đó nó bị ảnh hưởng. Vậy thì mình có sẵn sàng để nhận ra đó là cái bên trong mình tồn tại những cái cảm xúc là đứa trẻ bên trong mình nó đã có từ thời thơ bé không ạ? Nếu như mà bạn nhận được bạn nhận thấy được cái điều đó, thì thật sự rằng là bạn rất là dễ kết nối với đứa trẻ bên trong. Còn nếu như mà mình thấy bình thường, ok fine, tôi ổn mà, tất cả đau khổ là bởi vì do tôi làm nên tất cả những cái đau khổ là bởi vì do hoàn cảnh tạo nên cho tôi, hay là tất cả những cái vấn đề tôi đang gặp là bởi vì nó có lý do. Vậy thì sẽ không bao giờ bạn có thể kết nối được với đứa trẻ bên trong của mình, vì lúc đó bạn chưa sẵn sàng, bạn thấy đó là bình thường. Và ngoài kia có rất là nhiều người như vậy, không phải là chỉ mình nói cho vui đâu ạ. Vậy thì sau khi mà bạn đã
kết nối được với đứa trẻ bên trong của mình rồi đó, thì bạn làm gì tiếp theo? Thì như mình chia sẻ với cả nhà đó, là cái quá trình mà để kết nối với đứa trẻ bên trong của mình, đó là một cái quá trình rất là bền bỉ nha, chứ không phải rằng là một ngày là mình có thể lôi liền đứa trẻ nó ra liền, không có đâu. Tại vì sao mà mình có thể nói ra được cái chuyện này? Bạn biết cái tính cách của một đứa trẻ là nó có những cái thói quen, ví dụ như là sợ hãi là nó trốn, không vui là nó né liền, hoặc là chỗ đó nó không an toàn nó sẽ không ra, chỗ đó không vui là nó không thích, hoặc là nó rất là thích chơi trò trốn tìm. Vậy thì làm sao để mình có thể biết được là nó hiện diện lúc nào mà mình lôi nó ra được? Rất khó đúng không? Vậy thì việc đầu tiên là mình phải thừa nhận nó là cả một cái quá trình, mình phải nói chuyện với nhau như vậy. Cái nói chuyện thứ hai là để mà mình chấp nhận, mình thừa nhận là bên trong mình có một đứa trẻ, thì nó cũng đã là một cái quá trình rồi, chứ không phải là mình nói ra đây là bạn có thể hiểu được là đứa trẻ là gì. Thì đứa trẻ là những cái cảm xúc mà mình có từ thời thơ ấu á, là những cái đứa trẻ mà cho em bằng cách nào. Và cái câu hỏi thứ ba là cái câu hỏi mà vậy thì em cần gì ở anh và chị để tốt hơn, em cần gì ở anh và chị. Đó là cái cách mà mình viết thư cho cái đứa trẻ bên trong mình. Thì sau khi mình viết thư, mình ngồi thiền rồi, mình đã kết nối được với đứa trẻ bên trong của mình rồi, thì làm sao để cho mình thay đổi được cái cảm xúc của đứa trẻ đó? Rất dễ thôi ạ. Cái phương pháp thứ 6 là cái phương pháp mà mình viết nhật ký mỗi ngày. Như ban đầu mình đã nói rồi, tại sao mình phải viết nhật ký? Khi mình viết nhật ký là mình vừa liệt kê nó ra, mà cũng là lúc mà mình đưa luôn cả cảm xúc của mình vào, đưa luôn cái cách giải quyết và cái cảm xúc của mình vào. Thì mình thấy chứ mình chính là người trải qua ngày hôm đó, ngay ngày hôm đó, ngay sự việc đó, mình nhớ cảm xúc rất là rõ, và mình mô tả cái cảm xúc đó ra, và mình chính là người rất hiểu rõ rằng là cái sự việc đó mình hành động đúng hay sai, tốt hay xấu, và có nên hay không nên. Nếu như mà tự nhiên ngày hôm đó người bạn của mình rất là thân, nó đụng chạm với mình, tự nhiên cái nó đụng ngay cái tử huyệt, và thế là mình cự cãi với nó. Vậy thì khi mà mình cự cãi rồi, và tự nhiên cái mối quan hệ nó không ok, và thật sự là mình phải về mình trăn trở. Và nếu như mà mình nói là nếu như mà sự việc nó xảy ra lần nữa chắc mình sẽ không làm vậy đâu, nhưng mà mình phải ghi nó ra, mình phải thừa nhận nó trước, thì mình mới có cách giải quyết cho ngày hôm sau. Thì cái đứa trẻ chính là cái đứa trẻ mà đưa ra cái cách giải quyết ngày hôm nay. Nhưng mà khi mà mình cũng đã có những cái câu hỏi cho nó để nó thay đổi đó, ba cái câu hỏi hồi nãy cho nó thay đổi, làm gì tốt hơn, rồi giúp gì được cho nó, và nếu như mà có thể giúp thì giúp bằng cách nào, nếu như có thể làm thì làm bằng cách nào, để cho em có thể thay đổi được, để cho em có thể thay đổi được cái cảm xúc đó. Chị hiện diện bằng cách nào, anh hiện diện bằng cách nào. Đấy là cái câu hỏi mà có thể là khi mình viết nhật ký mỗi ngày, và cũng là lúc mình có thể sử dụng ba cái câu hỏi đó liên tục đấy, để cho cái đứa trẻ đó nó có thể thay đổi, và nó cũng thích thay đổi chứ, tại vì nó đâu có muốn mất mối quan hệ, nó đâu có muốn biểu hiện hoài cái cảm xúc đó đâu. Tại vì cái cảm xúc đó vào cái thời điểm xưa trẻ đó là cái cách tốt nhất để nó cảm thấy an toàn, chứ không phải là đúng nhất. Thì bây giờ khi mà mình đã chỉ cho nó rằng là mình đã ở bên cạnh nó, mình chỉ cho nó rằng là cái đó là không nên phản ứng như vậy, thì phải chỉ cho nó cách làm sao để nó phản ứng lại chứ, đúng không ạ? Vậy thì mình phải chỉ cho nó cái này nè, là em phải chọn cách tốt hơn đi, em và chị cùng chọn cách tốt hơn để mình phản ứng cuộc sống ở bên kia cho nó, ngoài kia cho nó phù hợp, cho nó kết nối với mọi người, cho nó được yêu thương, cho nó được chấp nhận, cho nó được vỗ về, đúng không ạ? Rồi cái tiếp tục nữa là sau khi mà mình đã viết nhật ký rồi, thì không lẽ cứ đứa trẻ nó chỉ toàn những cái điều phiền muộn, nó đem lại cho mình những cái điều phiền muộn, và nếu như mà những cái điều phiền muộn không thì nó sẽ không trồi dậy đâu các bạn. Cái mà giúp cho một đứa trẻ nó luôn luôn ở bên cạnh người mẹ nó luôn luôn ở bên cạnh người bạn nó luôn luôn ở bên cạnh anh chị nó,
là bởi vì nó cảm thấy vui. Một đứa trẻ nó rất là hay nhé, là khi mà nó thích một người nào đó thì nó sẽ luôn luôn ở bên cạnh, và cái người đó phải làm gì nó mới thích. Tức là phải là có những cái trò chơi cùng với nó, chơi với nó, rồi lắng nghe nó, rồi ở bên cạnh nó. Vậy thì mình cũng phải khơi dậy lại những cái trò chơi của thời thơ bé, để cảm xúc bên trong mình nó rất là thích, nó rất là mê. Rồi khi mà mình đã tạo nên được những cái trò chơi cho nó thích rồi mình cũng nói với nó là có những người bạn mà ngày xưa nó chơi rất là vui, bây giờ nó còn nhớ không? Khi mà những người bạn đó mà nó vẫn còn nhớ thì cái cảm xúc mà thân thuộc, cái cảm xúc mà bình an, cái cảm xúc thoải mái nó trỗi dậy, thì là lúc mà đứa trẻ đó nó sẽ hiện diện với mình. Và ngoài cái vấn đề mà mình kết nối với đứa trẻ bằng cách là cho nó những cái trò chơi, thì mình phải cởi mở với nó. Vậy cởi mở để làm gì? Mình đã ở bên cạnh nó, chơi với nó rồi, mà mình không có khuyến khích nó bước ra ngoài bằng cách cởi mở hơn, bằng cách thoải mái hơn, thì nó cứ thò rồi thụt. Có được không? Bạn thấy như vậy thì bạn sẽ phản ứng như thế nào trong cuộc sống? Vậy thì mình phải cởi mở bằng cách nào? Mình phải hoàn thiện hơn bản thân mình tăng cường. Khi mà mình cởi mở với đứa trẻ đó thì mình hòa hợp đứa trẻ bên trong và bên ngoài và cái người bên ngoài, để mình tăng được cái sự đồng cảm này, mình tăng được cái sự tích cực này, mình tăng được sự vui vẻ này. Và mình phải liên tục kết nối với nó, mình liên tục bắt tay nó, mình liên tục dẫn nó ra, mình liên tục đưa nó tới những cái trò chơi, mình liên tục chỉ dẫn cho nó, mình liên tục tạo cho nó những cái kiến thức mới, để cho nó phản ứng và dần nó thay đổi với những cái thói quen cũ. Và đó, vậy thì với 7 cái phương pháp vừa rồi thì là cái 7 cái phương pháp mà bạn có thể kết nối được với đứa trẻ bên trong, để mình không phải tức giận nè, để mình không phải lo sợ nè, để mình không có những biểu hiện như là bất an nè, tội lỗi nè, dễ tổn thương nè, xấu hổ nè, lo ngại nè, rồi bị cắm chốt nè, bị thờ ơ nè, đó là những cái cảm xúc của những đứa trẻ tiêu cực. Vậy thì để mất đi những cái cảm xúc đó thì mình phải có những cái phương pháp như trên. Vậy thì nếu như mình đã làm tất cả những cái phương pháp đó rồi mà mình vẫn không ok, thì đó như mình nói hồi nãy, là hãy liên hệ với những cái chuyên gia. Vì những cái chuyên gia thì họ mới có thể hỗ trợ, họ biết và họ chọn cho mình những cái phương pháp phù hợp. Thì trong những cái phương pháp đó thì cái cách thức là thay đổi hành vi, để từ hồi nãy giờ từ cái phương pháp đầu tiên cho tới cái phương pháp thứ 7 đều là cái phương pháp nhận thức và thay đổi hành vi, đúng không ạ? Thì cái người chuyên gia họ cũng sẽ tạo cho mình một cái môi trường giả lập tương tự như vậy để mình phản ứng ra, và họ cũng sẽ từ trên đó và họ cũng sẽ thay đổi, họ cũng giúp mình thay đổi cái nhận thức và chuyển đổi cái hành vi bằng cái cương quyết, mạnh mẽ, hoặc là bằng cách nhẹ nhàng. Thì tùy theo cá tính của mỗi người thì mình sẽ có những cái phương pháp khác nhau. Vậy thì là sau khi mà với tất cả những cái phương pháp như trên, thì bản thân mình thì mình cũng hàng ngày thì mình cũng viết nhật ký mỗi ngày. Hàng ngày thì mình viết nhật ký mỗi ngày, và đặc biệt là mình cũng đang thiết lập viết cái bức thư để mà tâm sự với đứa trẻ bên trong. Và đây là những cái nhật ký mỗi ngày của mình.